Nhân chuyến du xuân đầu năm Canh Tý, mời quý vị cùng chúng tôi tham quan hai ngôi thánh đường thuộc giáo hạt Bảo Lộc, giáo phận Đà Lạt. Từ Sài Gòn, mời quý vị cùng chúng tôi vượt 189 km đến với nhà thờ giáo xứ Thiện Lộc, giáo hạt Bảo Lộc, giáo phận Đà Lạt. Địa chỉ tại số 193 đường Chu Văn An, phường 2, thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng. Và thêm 12 km nữa để đến giáo xứ La Vang, giáo hạt Bảo Lộc, giáo phận Đà Lạt. Địa chỉ tại số 896 Lý Thái Tổ, Đạm Ri, Bảo Lộc, Lâm Đồng. Lược sử giáo xứ Thiện Lộc. Khoảng năm 1972 đến năm 1973, sau khi giáo khu Black được tách rời để thành xứ Phúc Lộc, giáo xứ Bảo Lộc vẫn còn quá rộng và đông. Bởi đó, Đức Giám mục Simon Hòa Nguyễn Văn Hiền và Linh mục Tổng đại diện Phao-lô Nguyễn Văn Đậu quyết định thành lập 3 xứ: Mỹ Lộc, Thiện Lộc và Chân Lộc. Linh mục Phêrô Lê Quang Nhung được đặt làm linh mục tiên khởi. Bổn mạng của giáo xứ là các chân phước Việt Nam. Số giáo dân lúc đó được khoảng 90 gia đình với 500 người. Vào những năm sau đó, số giáo dân đã tăng lên dần, cho đến năm 1975 có một số đã bỏ đi nơi khác. Cũng vào giữa năm 1975, cơ sở giáo xứ Thiện Lộc được dời sang Trung tâm Công giáo Thượng và Linh mục Lorenzo Phạm Giáo Hóa, phụ trách trung tâm đó, được bổ nhiệm thay thế Linh mục Phêrô Nhung. Sau bao thăng trầm của lịch sử, số giáo dân quy tụ lại dần, ngày càng đông. Từ đó giáo xứ từng bước ổn định và phát triển. Nhà thờ giáo xứ Thiện Lộc được xây lại do ngôi nhà thờ cũ đã xuống cấp và không còn đủ sức chứa do số giáo dân tăng nhiều. Linh mục Diêu Xe Nguyễn Minh Cường nhận giáo xứ từ năm 2013 đã cho xúc tiến việc này cùng với cộng đoàn giáo xứ và nhiều ân nhân xa gần chung tay góp sức. Ngày 2 tháng 10 năm 2019, Đức Giám mục Anton Vũ Huy Chương, nguyên giám mục giáo phận Đà Lạt, đã cử hành thánh lễ tạ ơn cung hiến nhà thờ giáo xứ Thiện Lộc, giáo hạt Bảo Lộc. Đồng tế với Đức Giám mục có Linh mục Phao-lô Lê Đức Huân, đại diện giám mục đặc trách người đồng bào sắc tộc, quý linh mục quản hạt và gần 100 linh mục trong giáo phận. Trong bài giảng lễ, Đức Giám mục chủ tế giảng giải lời nguyện cung hiến nhà thờ để mọi người hiểu và sống. Nhà thờ chính là nơi Thiên Chúa gặp gỡ dân Chúa, là nơi dân Chúa lắng nghe lời Chúa, cầu khẩn danh Chúa, dâng hy sinh tạ ơn và đền tội, là nơi kính múc sự sống thiêng liêng, là dấu chỉ sự hiệp thông trong hội thánh Chúa, và từ đây ra đi loan báo tin mừng cho mọi người chưa nhận biết Chúa.
Lược sử giáo xứ La Vang. Giáo họ La Vang bắt đầu hình thành từ năm 1978 do chính sách di dân. Khi đó, cha cố Louis Phạm Văn Nhượng đã chọn nơi này làm điểm giảng dân của xã Lộc Phát. Thời điểm đó, quý linh mục xứ Quảng Lâm Hòa Phát đã đến động viên và giúp đỡ phần thiêng liêng cho những gia đình đầu tiên đến đây lập nghiệp. Nhưng cho đến thập niên 90 mới có những thánh lễ cử hành tại nhà của một giáo dân. Do sức khỏe yếu kém, linh mục xứ Thiện Lộc đã xin giáo phận trao phần đất này lại cho giáo xứ Bảo Lộc coi sóc. Đến năm 2003, Đức Tổng giám mục Phêrô, nguyên là giám mục giáo phận Đà Lạt, đã ký giấy chính thức cho giáo họ thuộc về giáo xứ Bảo Lộc. Đồng thời Ngài cũng hỗ trợ tiền cho giáo họ để mua 1,2 hectare đất là nơi mà hôm nay nhà thờ mới được xây dựng. Với biết bao nỗ lực, đến năm 2005 mới được phép về dâng lễ tại láng trại mái tranh vách nứa. Kể từ đó, linh mục Du Xe quản xứ Bảo Lộc cùng với các linh mục phụ tá đã giúp cho giáo họ có được thánh lễ mỗi ngày Chủ nhật và các ngày lễ trọng. Với biết bao sự giúp đỡ của những ân nhân xa gần, đặc biệt là sự hy sinh chắc chiêu của quý linh mục và sự quảng đại đóng góp của toàn thể giáo dân giáo xứ Bảo Lộc, giờ đây khuôn viên giáo họ đã được nới rộng lên 3,5 hectare với đầy đủ cơ sở vật chất, khả dĩ đủ điều kiện trở thành một giáo xứ trong giáo hạt và giáo phận. Phát triển theo dòng thời gian, giờ đây giáo họ có trên 1.000 nhân danh, trong đó hơn 40 nhân danh người dân tộc thiểu số và hơn 300 hộ gia đình Công giáo. Qua những biến cố thăng trầm của lịch sử và sau hơn 3 năm khởi công xây dựng, nay ngôi nhà thờ mới uy nghi khang trang được xây cất giữa vùng đất khô cằn sỏi đá, thay thế cho ngôi nhà nguyện cũ lợp bằng mái tranh vách nứa với biết bao công sức của nhiều người. Ngày 4 tháng 6 năm 2013 thật là một ngày hồng phúc. Ngày sẽ được ghi vào lịch sử giáo xứ Bảo Lộc nói riêng, giáo hạt Bảo Lộc nói chung, và mỗi người dân La Vang sẽ khắc ghi mãi vào tâm hồn mình. Niềm vui đó được nhân rộng khi Đức Giám mục Anton Vũ Huy Chương, giám mục giáo phận, đã đến cử hành thánh lễ cung hiến và khánh thành nhà thờ mới với tước hiệu là Đức Mẹ La Vang. Đó là niềm vui chung của giáo hội, của giáo phận khi có thêm một ngôi nhà thờ để cử hành thánh lễ và các bí tích mỗi ngày, một cơ sở để giáo dân sinh hoạt các việc đạo đức. Đặc biệt là đối với giáo họ La Vang giáo xứ Bảo Lộc, từ nay nơi đây trong ngôi thánh đường xinh đẹp này, những người con của giáo họ sẽ cùng nhau quy tụ để tạ ơn Chúa, cũng như dâng lên Chúa những khó nhọc vất vả của đời sống thường ngày, là nơi gặp gỡ và lãnh nhận hồng ân của Chúa. Và hồng ân đặc biệt Chúa đã trao ban cho giáo họ La Vang vào ngày 1 tháng 8 năm 2014. Giáo họ La Vang được chính thức nâng lên thành giáo xứ. Nhà thờ giáo xứ La Vang nằm rất gần với khu du lịch Thác Đạm Ri. Điều này rất quan trọng và cần thiết để giáo xứ trở thành một khu du lịch tâm linh cho du khách. Giáo xứ La Vang nay có đài Đức Mẹ La Vang, tượng được tạc bằng đá màu hồng, nên được gọi là Đức Mẹ La Vang Hồng Bảo Lộc. Nơi đây đã trở thành điểm hành hương kính ngưỡng Đức Mẹ La Vang cho những người con thân yêu tìm về bên mẹ. Nhân dịp đầu năm mới, nguyện xin mẹ chuyển cầu cùng Thiên Chúa ban cho những người con nước Việt cách riêng toàn thể giáo dân giáo xứ La Vang và giáo xứ Thiện Lộc được tràn đầy thánh ân và sẽ mãi là ngọn đuốc sáng ngời chiếu rọi trên cánh đồng truyền giáo giữa vùng cao nguyên bạt ngàn. Mẹ ơi, con muốn rằng mẹ là người Việt Nam. Mẹ Việt Nam, mẹ sẽ thấy quê hương con là của mẹ, và con sẽ dâng lên mẹ dòng hát dân ca dịu dàng. Ơi à, ơi à, ơi à, ơi mẹ Việt Nam
sẽ hớt thương đau. Maria, nếu mẹ là người Việt Nam, con sẽ lần hát dân mẹ bằng dân thơ, như lời mẹ đã ru con, như lời mẹ đã ru con ơi ơi. Maria, nếu mẹ là người Việt Nam, con sẽ tặng mẹ cung đàn của quê hương, coi trọn một tình yêu thương, coi trọn một tình yêu thương của cả dân tộc. Mẹ ơi, con muốn rằng mẹ là người Việt Nam. Mẹ Việt Nam, mẹ sẽ mến thương con hơn vì mẹ hiểu Việt Nam chiến tranh một thời, giọng nói dân con ngậm ngùi. Ơi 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 ơi, mẹ Việt Nam ơi, một ngày vắng xa bóng mẹ, cuộc đời chúng con rơi lệ. Bao đam mê phủ dậy con mẹ đó, và con nghe tiếng mẹ nhủ thầm, con ơi hãy ăn năn tội và siêng nắng đến với mẹ. Maria, nếu mẹ là người Việt Nam, con sẽ lần hát dân mẹ bằng dân thơ, như lời mẹ đã ru con, như lời mẹ đã ru con ơi ơi. Maria, nếu mẹ là người Việt Nam. Kính chúc quý vị thật nhiều bình an trong cuộc sống. Xin chào và hẹn gặp lại trong những chuyến đi sau. Coi trọn một tình yêu thương của cả dân